Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. In this video, I will show you how to do the writing test 1 of test number 7 for the Cambridge number 12 academic book. Ở video này mình sẽ chỉ các bạn làm cái writing test 1 của test số 7 của cuốn Cam 12 academic nha mấy bạn. Đây là lớp mình nè. Đó, các bạn có thấy là bữa nay đang học online qua Zoom nè. So they are learning all online through Zoom now. And this is my class. Okay. Okay, so we have a writing task 1 here. It's a bar chart, biểu đồ cột như bình thường thôi. And we can look at here. You should spend about 20 minutes on this test. Mấy bạn nhớ xài chưa đến 20 phút nha cho cái test này nha. The chart below shows how frequently people in the USA ate in fast food restaurants between 2003 and 2013. Cái biểu đồ bên dưới nó show được là con người nước Mỹ ăn thức ăn nhanh ở những nhà hàng thức ăn nhanh thường xuyên như thế nào ở giữa cái năm 2003 và 2013. So you can see here, it's like they provide the year 2003 is the black, is the darker one. Cái nhợt nhạt hơn á, the one here, it's the 2006. And the last one, the one with a lot of oblique lines is 2013. Cái mà nó có đường chéo này là 2013 nè. Đó. Ok, cái giữa là cái 2006 và cái này 2003. Thì tất cả đều ở trong quá khứ hết. So all these timelines are in the past. So of course, you know that your body parts, you have to write it in past tense. Nhìn như vậy cho nên là tất cả các phần của body các bạn phải viết ở past tense hết nha, quá khứ hết nha. Tại vì mấy cái này đều trong quá khứ hết mà. So now, as always, test 1 academic will always ask you the same thing. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Task 1 academic lúc nào sẽ hỏi các bạn một điều rất là giống nhau. Đó là so sánh những gom lại tóm tắt là những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và phải so sánh những nơi nào có liên quan. Right, so let's have a look at the graph for a moment. No, maybe that's for later. Đầu tiên các bạn đụng cái task 1 thì các bạn phải làm cái gì? Viết mở bài trước ra. So write the opening. Don't think too much, just write the opening. Đừng có suy nghĩ quá nhiều. Cứ nhìn một cái là viết mở bài ngay. Just write opening. So first way, how can we do that? Okay, paraphrase, dùng từ khác thôi. So just use other words to replace the opening. Okay, I'm just gonna rewrite it again. Mình chỉ viết lại cái đề bài thôi. People in the USA ate in fast food restaurants between 2003 and 2013. Okay, how can we change the chart? Hay the chart bằng gì các bạn? Graph. The graph. You can say the graph. What else? Do we have below here? Còn có below không? No. Không có nha. Tại vì đương nhiên là đằng sau cái opening nó sẽ là phần overall và phần body mình. Cho nên nó sẽ không hề có cái chữ below nào, không có cái hình nào bên dưới cả. There's no graph below when you write the opening. Because after the opening it's gonna be like your body and your overall and your body parts. Cho nên below không có nghĩa gì cả. Dục đi. So no below here. Shows, how can we change it? Illustrate. Okay, demonstrates. How frequently people in the USA? How can we change this one? Frequently. With the frequency. Yes, chúng ta có thể thay thế bằng cái dạng danh từ của nó. We can change it using like the noun form of frequently. Có thể dùng dạng noun form frequency, cái tần suất. Demonstrate the frequency of, yes, cái tần suất của những người mà. How can we change people here? Citizens. Okay, we can say citizens. Yes, in the USA. How can we change the USA here? In the United States. You can just say the United States. And 8. Eating. Yep, có thể dùng dạng khác của từ cùng một từ hoặc là dùng cái từ khác. You can use the same form of the word of the same word, or you can use different words.
You can say consume. The frequency of in the United States consuming, I think consuming sounds better. Consuming. Yeah, cảm giác như consuming nó ổn hơn trong trường hợp này. In the United States, consuming in fast food restaurant. Fast food. Junk food. Instant food, right? No, fast food and instant food is a bit different. Nó hơi khác nhau nha. Thức ăn nhanh khác thức ăn liền nha. It's still different. So fast food restaurants, you can say restaurants can become eatery, những cái nơi mà gọi là những cái nhà ăn á, eateries. We can say, okay, but fast food, how we change it? How can we change it? Những thực phẩm không truyền thống. We can change it with, like, sorry? Unconventional dishes. Unconventional. Dishes. Unconventional food eateries. I still feel like something's wrong with this one. Okay, so unconventional food eateries. Nó có thể gây ra sự hiểu lầm, người ta không hiểu được là unconventional food là cái gì. So it could produce confusion because people might not know what unconventional food means. So I think we can just keep it. Đầu tiên mình cứ giữ nó đi. So just keep it. Hello? You're late. Sorry, you're late. The grab demonstrate nè. Cái này là động từ chính của câu này là tân ngữ nè. This is the object of the clause. So that's why I think this one here should be V-ing verb-ing form. Yeah. Consuming in fast food eateries between 2003, mấy cái năm này cứ để yên đi. Or we can say cách hai. The interval. Yes, exactly. Cách thứ hai nè, bây giờ dùng thể bị động. How can we change it? The frequency. Yes, okay. Object của câu là the frequency of people in the USA. That's the object of the sentence. People in the USA. No, it's how frequently people in the USA. Hoặc là the frequency. The frequency in consumption, the frequency of USA inhabitant. We can use inhabitants. Thay chữ mà. Someone say something. Nếu mình để là American. American. We can do that. Frequency of American inhabitants eating in fast food restaurant in the interval, cái khoảng là 10 năm, in the 10-year interval. Cái 10 year này là phải có dấu gạch nha. It has to have the 10 year, it has to be the dash line here. Hyphen. Cái khoảng 10 năm in the 10-year interval. Mình có thể dùng từ gas. Sorry? Gap. Cái khoảng. In the 10-year gap from 2000, nhưng mà vẫn phải nói đến năm thôi. You still have to give the year anyway. I think interval is better. Sorry? I think interval is better because gap is just the something like the distance. Gap is like an empty space, something, right? Yeah. Okay. So I think interval is a better idea. Okay, in the 10-year interval from, okay. Nó thiếu một cái đoạn mà cái verb chính là, so the main verb will be now is illustrated. You don't need to say on the chart. Các bạn không cần phải nói là được miêu tả ở trên cái hình vẽ. Because passive voice, you often just hide away the old subjects, right? You don't need to say who illustrated that, who is responsible for the action. Các bạn không cần phải nói rõ là ai làm cái hành động đó, ai chịu trách nhiệm cái hành động đó. Cho nên là thể bị động cứ bỏ cái chủ ngữ cũ đi là cũng ok. Còn mình ghi thêm chữ on the chart, no problem.
Dài. Nó cũng được. It's fine. It's fine. You can say on the chart as well. Thêm được 3 chữ. It's just 3 more words. 3 words. Okay. Nhưng mà tại sao chỗ này là is? Why here is but not are? Chứ phải are. Tại sao is phải are? Frequency. Frequency is Frequency apple. singular. Yes, frequency nó là số ít. It's singular. Frequency is singular here. Okay, now cách thứ ba bay bướm hơn nè. So it's a bit more, how can I say, creative? How can we create it? The third way. Okay, cách bay bướm hơn. We can actually use the information in the picture here. Chúng ta có thể xài mấy cái dữ kiện ở trong cái hình này luôn. We can use this line. Frequency of eating in fast food restaurant among people in the USA. We can just say frequency of consumption. Sự tiêu thụ. Tần suất tiêu thụ. Frequency Fast of food consumption, right? Yes, frequency of fast food consumption. Tần suất của cái sự tiêu thụ thức ăn nhanh. Của người Mỹ. Of American. Of American là đủ rồi. Of Americans là biết rồi. Of Americans là biết là nó thay thế cho people in the USA. Because people in the USA you can change to American. Frequency of fast food consumption of Americans from 2003 to 2013. I think we can insert like something like for the periods from 2003 to 2000. Sorry, say again. Can you say again? I think we can change from by reply by the for the periods of For the period of periods of. Okay, for the period From I think from từ cái khoảng từ cái năm đó đến năm bao nhiêu. From the period from 2003 to 2013. Okay. Nhưng mà nó thiếu mất chữ restaurants. There's no restaurant here. Of fast food consumption of Americans in, we can say, instead of restaurant, we can say eateries. Ở trong những cái nơi nhà ăn hoặc là nhà hàng. For the period from 2003 to 2013 is described, được miêu tả, is described on the bar chart, trên biểu đồ cột, on the bar chart. It's described on the bar chart. Ok, right, đó là cái opening đó mấy bạn, các cách viết nhìn chung là như vậy. Ok, now, any more question? Thực sự không nên quá bay bướm về cái phần này, tại vì mình không có nhiều thời gian đâu, because you don't have the time, you just don't have the time to do everything. So now, overall, nhìn chung thì chúng ta thấy cái gì nè? Just have a look at the picture for a while and tell me, what can you see? Overall, like, what can you see right at the moment you look at the graph? One and one or twice versus our number in comparison. Let me turn on my fan. Để mình bật lên cái fan control đó. Máy đang nóng đó. Alright, moment. Okay, so say again, please. I think we can say that once a week and once or twice a month. Yeah. Yeah, It's the biggest portion here. Our number in comparison with the other. Yeah, in comparison with the others là cái phần giữa này nó nhiều nhất nè. So this once a week or twice a month is the biggest part compared to the others. Okay. Thay vì dùng cái dạng động từ in comparing hay là gì đó, mình dùng danh từ. So basically I'll use the noun form of compare. So I'll write here, in some
in comparison to Trong sự so the sánh other categories. Nhìn chung lại, so sánh với lại những cái hạng mục khác thì sao? Once in comparison to other categories. Once a week. once a week and Once or twice a month. Yeah, once a week and once or twice a month, right? Yeah. Mình nên có cái dấu này để mà giống như là giống như là lấy nó lại. Once a week or twice a month. So this symbol basically when you use it when you try to mình trích dẫn luôn mà phải không? Are we trying to say exact same quote, the exact same word, right? Dấu trích dẫn nè. So this is quotation mark. When you use it when you mention the exact same word to word. Okay, once a week or twice a month appears to dominate. Nó áp đảo. Appear to nó có vẻ như áp đảo. Appear to dominate the chart. Nó có vẻ như nó áp đảo cái chart này luôn. the rest of the charts. Appear to, tại vì cái này là nó đã là so sánh với những cái khác rồi, thì chúng mình không cần nói là cái phần còn lại của cái chart nữa. So here we say in comparison to the other categories. So you don't need to say compared to the rest of the chart, I think. Appear to dominate the chart. Còn gì không ta? Is there anything else? Chúng ta có thể nhìn vào, ngoài cái chuyện cái cột này, chúng ta có thể nhìn vào cái số 5 xem. Look at the year now. What can you say? Cái này có thêm nhiều chữ so sánh, so sánh thêm năm. So sánh từng cái hạng mục này. We can compare like different categories here, or we can compare according to year. Chúng ta có thể so sánh dựa vào năm nữa. Thì các bạn có thể thấy là năm nào cao nhất nè. Cái năm 2003 có phải là once or twice a month là nhiều nhất không? Dạ. Và cái chỗ này 2013. Right. Hoặc là chúng ta sẽ so sánh cái thấp nhất, cao nhất và thấp nhất, or well, is there anything else? 2013 Okay. Let's try not to go into details too fast, okay? Ráng làm sao đừng có đi vô chi tiết quá nhanh. So what can you say about 2013 now? Mình có thể nói là everyday với là never là nó gần như là the same, tại vì nó dưới 5%. Oh well, yes, we can say everyday and never appears to take like only 5%, less than 5% of people. Chúng ta có thể nói là also, ngoài như vậy, also less than 5%, or what's the percent of Americans? Less than 5% of American tiêu thụ Either consume the fast food every day or never. All right. Less than 5% of American either consume daily consume either consume well, how do you say consume? Either consume on a daily basis. Đó, on a daily basis thay thế cho cái chữ mà everyday. So when you say on a daily basis, it actually mean everyday. Cũng như thế, ít hơn 5% của người Mỹ là tiêu thụ hàng ngày, hoặc là either consume on a daily basis or never taste it.
này vào quá khứ nha, cái này là sự kiện này xảy trong quá khứ hết. So these things happen in the past, so it all has to be in past tense. Or never tasted At all. or never tasted fast food in their life. Hay bị lặp lại chữ fast food dùng như ta. Or never tasted. Oh, we haven't actually used the word fast food here in this paragraph. Cái đoạn mình chưa sử dụng chữ fast food cho nên you can use it. Có thể giờ xài được. Or never tasted fast food. Or have never tasted fast food. Sorry, had. Quá khứ hoàn thành. Past perfect because here this is a past situation, right? But they had never done that before. Nó là một cái quá trình còn trước cả quá khứ nữa. Nó là quá khứ hoàn thành. So it's like a past perfect situation where I had never tasted fast food before. Okay, that's a good overall already. I think it's 140 words, 40 chữ nè. Okay, I'll move this one up here. Okay, now we come to the body parts. Okay, so what can we say in the body part now? Rồi các bạn bây giờ đi vào chi tiết nè. So go into details now. What can you say? Okay, try not to list out numbers, okay? Ráng sao đừng có liệt kê số nha. Try to compare as much as you can. Alright. Chúng ta có thể compare theo kiểu này. Có hai cách. Thứ nhất là compare theo kiểu từng hạng mục như thế nào. Hoặc là compare theo năm. So there are two ways you can take now. Comparison first, a comparison according to different categories here. The second way is to compare according to the year. Các bạn có thể thấy được là nếu mà tách cái này ra làm 3 biểu đồ thì nó sẽ ra được là cái if you separate this graph into 3 graphs according to the year, 2003, 2006 and then 2013. Các bạn có thể thấy được điều gì? So what can you see? Cái màu đen nè. So it goes from here, up there, down a bit, go down like this. For 2003, 2006, 2006 nè, đang tụt xuống dưới này, lên cao đỉnh điểm, xong rồi tụt xuống như thế này. And for 2013, it also shows the same trend, isn't it? Okay. Nhưng mà chúng ta có thể so sánh cái gì đây? Ngoài chuyện so sánh như thế, chúng ta có thể so sánh theo cùng những cái năm trong cùng một cái hạng mục. I think it's better if we compare different columns in the same categories here. Like for example, what can we say here? Give me inputs, please. Cho mình ý nào đó. Can you give me inputs here? Let's say 20% of people consuming fast food several times a week in 2006. 20% người ta ăn fast food trong năm 2006 nè, mình nhiều lần trong tuần. Con số đó giảm xuống cái số này là bao nhiêu? 16, 16, right? Isn't it? Yeah. Which decreased by 4% in 2013. Mình có thể nói theo từng hạng mục. We can talk according to like each category like this. I'm gonna do that. Mình sẽ so sánh dựa vào từng hạng mục, ok? Tùy các bạn muốn so sánh kiểu gì. It's like it's your idea. You can do it. Now, firstly, you can say firstly, every day. Only 4%. Only 4% of people. Mình dùng chỉ cần xuyên một lần rồi nhỉ? Yeah. Let's just say you can use the word eat, no problem. Only 4% of people eat. Hoặc là mình có thể là purchase for
Purchase, yeah, purchase. We can say buy, mua mà. Ăn tức là phải mua. So if they eat, they have to buy it, right? Have to purchase. Only 4% of people purchase the food. Thay vì nói fast food lại mình dùng the food thôi. Instead of saying fast food again, I only use the word the food. Purchase the food daily thay vì ghi là on a daily basis. So instead of on a daily basis, I use daily. Nè, mình đang nói cái everyday nè. So we're talking about everyday now. Purchase the food daily in 2003. Và nó giảm Just to drop down. Giảm xuống 2 bên là số mấy? 2.5, is it 2.5? Yeah, I guess so. Just to drop by 1.5%. 3 years later. 3 năm sau mình thay vì lặp lại chữ 2 sau. 3 years later. We can use 3 years later instead of 2006. And remain và vẫn còn. Oh yeah. Và vẫn giữ nguyên như vậy trong năm 2013, tức là 7 năm sau, isn't it? 7 năm, yeah. And remain unchanged 7 years afterwards. Hoặc là for 7 years. Thực sự mà nói là nó remain từ 2006 đến 2013. So it's actually remain the same from 2006 to 13, which is 7 years, right? Nhưng mà như nó cũng không đúng lắm. Are you sure? Cái này là tại vì thấy là giống như nó so sánh từng năm chứ nó không nói trong cái khoảng thời gian nó có thay đổi hay không, đúng không? Alright. But what we can see here, we say it. Okay? Thấy cái gì thì nói cái đó thôi. Whatever we say here, we describe it. Okay, got it. Moreover. Okay. It appears that, có vẻ như là it appears that. Okay. Over 50%. 50? Từ là from 50 to 20%. Mình có thể là bây giờ mình so sánh hai cái hạng mục này cùng lúc luôn. We can compare the two categories together. Nó cùng một cái trend. Yep, it has the same trend now, so we can do that. I think it appears that more than 15%. Cái này là bao nhiêu? 17? 16. I think 16 or 17. It appears that 17%. We can use buy. Bought at 17%, but Food, I think we can use food or something. But food, ngoài chữ fast food. Hoặc là mình ghi là 17% of food consumption. Không cần thiết lắm, 17% là đủ rồi, người ta biết là 17% cái gì rồi. Appeared at 17%, bought food several times a week, while the number increased to 31 không ta? Yeah. Is it 31? To 31%. While number increased in the adjacent category of once a week. Trong khi cái con số này nó tăng lên 31% ở trong cái hạng mục kế bên cạnh mà có tên là once a week, in the adjacent category of once a week. Của năm 2013. Yep. In 2003.
A similar, bây giờ chúng ta đã set the trend rồi, chúng ta đưa ra cái xu hướng như vậy rồi. Bây giờ mình nói là một a similar trend occur đã diễn ra hai chữ R, sorry, double R, occurred in 2006 and 2013, khi mà một cái xu hướng tương tự nó diễn ra vào năm 2006 và 2013, khi mà come to and came to eating several times when 20% and trên là bao nhiêu? 33, okay, 33%. When 32 consume fast food. Cảm thấy nó bây giờ cảm thấy nó fail sao á? I feel like something is failing. Cảm thấy rất fail luôn á, tại vì người ta sẽ bị hiểu lầm. I think something is really wrong here. Okay, increase in an adjacent category of once a week. Okay, mình sẽ chỉ cho các bạn biết một cái dùng cái respectively đi. I think let's use respectively. 17%, cái chỗ này là bao nhiêu? 20 nè. 20% and it's like 16, yeah, and 16% bought food several times a week. Wow, the number, trong khi cái con số đó nó tăng lên bao nhiêu? Từ 17 tăng lên 31 là cỡ 14, something like that, like 14% increase, right? 20 to 20 to 33, about 13%. This one it's like 16 to 27, 11. It's like bình quân là khoảng 12-13% tăng. So it's like there's a difference of about 10 to 13% or 14%, right? What a number increase by roughly 10 to 13% in the adjacent category. Đó, mình nói là tổng cộng 3 cái cột này nó tăng trung bình là cỡ khoảng 10 đến 13% trong cái cột tiếp theo. So I can say that these three columns increases by roughly 10 to 13% in the next category. Cái từ roughly yes, and respectively. Đó, bây giờ mình nêu 3 cái năm tương ứng với lại 3 con số này. Roughly là gần như approximately. Approximately is like approximately. Okay, so you mentioned 3 numbers. You mentioned 3% here, and I also mentioned like 3 years to go with it, but you have to use respectively, remember? Yeah. Nhớ rồi xài respectively để mà nêu ra cái sự tương xứng giữa 3 cái con số liệu đó nha. 17, 20, 16 thì tương xứng với lại 203, 206, 213. Nó phải có chữ respectively như vậy. Dấu phẩy đó nha, quan trọng có dấu phẩy này nha. Be careful with this comma, it's important here. Respectively, chúng ta có thể nói đến cái cột thứ 3 như thế nào. So, okay, so this paragraph it's like 60 words. I think we can go to the next paragraph. Secondly, okay, secondly, what can you say? Có những sự so sánh là tiếp theo nè. Các bạn có thể thấy được là cái score once or twice a month nó không còn theo cái xu hướng mà giống như hai cái này nữa, isn't it? Yeah. You can see that once or twice a month it doesn't follow the same pattern as the previous two categories. So that's why I put it in the next paragraph. Đó là lý do tại sao mình để nó vô cái đoạn thứ hai á của phần bài á, tại vì nó không theo một cái xu hướng giống như cái này nữa. So
Secondly, how can we compare it right now? Let's see. The trend, cái xu hướng, the tendency, cái xu hướng nó hơi bị đảo chiều. The tendency change in the once or twice a month as Cái năm 2003 nó gần như là trung bình của năm 2006. yes, as nothing wait, it's 2003. Nó làm sao? Nó gần như là trung bình của hai cái năm kia. Đúng rồi, nó gần như trung bình cộng hai năm này cộng lại. As 2003 appears to be the average. Cái chia, cái cộng lại chia đôi, tiếng nó trong thống kê nó dùng cái từ nào quên mất tiêu rồi. So trung bình cộng. Yeah, I know that word, but what is in English? I forgot. The mean value. Giá trị trung bình, mean value, right? Appear to be the mean value of 2006 and 2013. Nhưng mà mình phải nói rõ là cái 2006 nó tụt xuống có bao nhiêu nữa. Thì mới nêu rõ được là cái tendency nó change như thế nào. 30%. But we have to mention like how the 2 years 2006 and 2013 changes to show the tendency change. But how? Yeah. With the previous year dropping, increase 5% from 2000. Dropping to giảm xuống nhiêu? 3 before increase to. Cái số 2006 nó drop từ con số 33 xuống còn 25, tức là bao nhiêu ta? Trừ đi còn 8 rồi. Dropping to, nhưng mà nếu dropping to là coi như đến đúng con số thôi. But if you say dropping to, it's like decreasing right at that number. So 25%. While the latter one thì bây giờ không đến con số thì mình drop bao nhiêu, lên bao nhiêu. While the latter one increased by cái con số này là bao nhiêu? 2013 là 27 rưỡi gì đó. Lên trên chỗ này là 33 là bao nhiêu? Tổng cộng là 5,5%. So basically this one is like 27.5. This one is like 33. So the difference is like they increased by 5.5%. While the latter one increased by 5.5%. Nè, khi mà cái xu hướng nó đổi ở trong cái hạng mục once or twice a month nè, khi mà năm 2003 có vẻ như là cái giá trị trung bình của hai cái năm này với cái năm trước đó, tức là 2006, so the previous year here is 2006, giảm đến đúng con số 25, drop by, drop to khác nha các bạn, các cẩn thận, giảm đến đúng con số 25%, so it's dropping to exactly 25%. Trong khi cái tiếp theo tức là 2003 đó, so the latter one here is 2013, tăng một con số là 5.5, tăng một cái khoản là 5.5, so increase by 5.5%. Đó, các bạn thấy để ý là mình so sánh bằng nhiều cách khác nhau không? You see, I try to describe it in many different ways. Okay, now furthermore, thêm vào đó thì sao nè? What can we say in furthermore now? We can say something about a few times a year. A major drop, một cái sự mà giảm mạnh. A major drop can be observed, could be observed, có thể được nhìn thấy. Observed. Could be observed for a few times a year.
một vài lần trong năm. In 3 category. Yeah. 30. Nó giảm bao nhiêu? Giảm từ Giảm 30. giảm bình quân đi. Cái này 33. So this is like 33. Là 30 á. Sorry. Là 30 giảm xuống khoảng nửa đó. Tại vì ở trung bình này Drop là by 30. half, yeah. Yeah. Giảm xuống phân nửa cho đến 1.5 đến 1 nửa. So this one is like it dropped like from 1.5 to 2 times, right? Yeah. A few times could be observed. A major drop of 1.5 to 2 times. Giảm bao nhiêu? Giảm 1.5 đến 2 lần. So it's a major drop of 1.5 to 2 times. Có thể được nhìn thấy ở trong cái hạng mục a few times a year. For a few times a year. And và gì nữa? Và hai cái năm này nó bằng nhau. And 2006, 2006 and 2013 and is 2006 identical. and 2013 flatted out. Động từ flat luôn á. Động từ flat luôn nhé. Flatted out or flatted out. I think or we can use Identical or something. In identical. And 2006 and 2013 appeared identical. Yeah. Có vẻ như là identical. Appear identical. Yeah, identical. With 2006 and 2013 appeared identical. Thêm vào đó một cái sự giảm lớn của 1.5 đến 2 lần có thể được quan sát thấy trong cái a few times a year, và 2006 và 2013 có vẻ như giống nhau. Appear identical. Last but not least, cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. Last but not least, cái never nó nhìn y chang everyday vậy đó. So I think the never here looks exactly like everyday. Sorry? We mentioned in the above paragraph, so I don't think Did we mention that? Did we mention that part in overall? Yeah. No, we did not mention that. Mình chưa có nói cái chuyện mà hai cái everyday và cái never nó giống nhau. We have not talked about everyday and never looking the same, yeah? Last but not least, in the section of, trong cái phần mà in the section of never, the trend and let's say in the section of never, the trend as well as cái xu hướng cũng như là con số, the trend as well as the figures seems giống nhau, seems similar. Seems similar. Thật sự nó giống nhau thiệt mà nó có hơi khác nhau chút xíu thôi à. Cái trend thì nó giống y chang nhau nè, nhìn cái hình dạng các bạn. Cái figure thì nó hơi nó nhỉnh hơn chút xíu thôi. Yeah, so the trend, they look very similar in the shape, right? But just the number is a little bit lower here compared to never. Yeah. The trend seem and as well as figure seem similar. Okay, I think it's enough. The trend as well as figure seem similar. And now let's see how much we have here. 180. 180. 180 already. See? To be honest with you, để mà nói thiệt với các bạn là cái biểu đồ á, là những cái mà khó phải không đâu? Charts are actually difficult. Charts. Sorry. Go ahead. Go ahead. Huy muốn hỏi là cái biểu đồ này mình có thể viết theo một cái kiểu khác, là ví dụ như mình nói là bao nhiêu % người được hỏi người ta sẽ trả lời á, thì nó có bị coi là wrong điểm về task achievement á. Ví dụ mình nói là khoảng 30% được hỏi, người được hỏi họ nói là ăn hơn 30%, khoảng 33% chẳng hạn, thì họ ăn fast food đâu đó khoảng một tuần một lần chẳng hạn. Yes, you can say like 33% of respondent, những người được hỏi, 33% of respondent consume once a week. You can say that. Có thể nói theo kiểu giọng như thế cũng được. You can say like that.
Or you can talk in you can say like that, yeah, of course. Okay. Or you can say maybe 33% of customers consume once or twice a month. Đó. Thay vì nói là con số này tăng giảm như thế nào, các bạn có dùng là cái con số là người tiêu thụ, customer, khách hàng, something like that. You can use that. Okay. Okay, instead of saying just figure, you know, it's boring. Alright, let's look at the body paragraph again. Firstly, only 4% of people purchase the food daily, and nè, cái kiểu này nè, people purchase the food daily in 2003. Instead of saying like the Chỗ number portray á, mình dùng purchase. Mình dùng là took được. Sorry? Mình dùng took thay cho purchase được. Took the food? Take the food. No, people don't say take food, you know, they say eat food or consume food. We don't say take food, you know. Okay. So I think purchase fine. Nè, cấu trúc mà chỉ để mà giảm xuống này, chỉ để giảm xuống là just to drop by. Nè, cấu trúc này là một cái dạng mà mình I like it so much. Mình rất là thích. Just to drop by, chỉ để giảm xuống 1.5% 3 năm sau đó, và vẫn không đổi cho đến năm 2013. However, okay. Cái cấu trúc cái khúc này là hơi bị khó hiểu các bạn nè. Tại vì nó gộp mà hai cái ý. Thứ nhất đó là so sánh ba con số này và ba cái năm này, và nó còn nêu ra cái sự gia tăng so với lại cái hạng mục bên cạnh nữa. Cho nên là cái khúc này là một cái dạng câu ghép rất là phức tạp nha. So this part is actually quite complex. It's quite complex sentence structure because here I compare three numbers with 3 years respectively, and also I put in the comparison that the number increased by roughly 10 to 13% in the adjacent category. So there are two main, two difficult stuff in here. Don't use stuff in IELTS, okay? Đừng dùng chữ stuff trong speaking nha. Okay. Okay, secondly, the tendency change. Thứ hai là cái xu hướng nó giảm ở cái khúc mà once or twice a month. As 2013 appear to be the mean values. Thứ hai là cái xu hướng nó thay đổi ở cái khúc mà once or twice a month. Bởi vì cái 2003 có vẻ như là appear to be, có vẻ như là cái giá trị trung bình, appear to be the mean values of 2006 and 2013. Với cái năm trước đó, tức là 2006 nè, giảm đến cái con số 25, dropping to the number 25%, trong khi cái tiếp theo là 2003 increased by 5.5%, nó tăng một cái khoảng là 5.5%. Đó là câu tiếp theo nè. Nào, thêm vào đó furthermore nè, một cái sự giảm lớn 1.5 đến 2 lần có thể được quan sát thấy cho cái a few times a year, for a few times a year, and cái khúc này nó nghe hơi bị lạc quẻ ra ngoài, right? This one sounds off, right? Identical and fine at 15%. Could be observed for a few times a year for cái này nó thêm một cái thông tin không có liên quan gì đến chuyện mà 2.5 đến 1 lần rưỡi giảm xuống đâu các bạn. So this one is a completely different ideas compared to this one. So I think I can dấu chấm phẩy nè, use a semicolon here, dấu chấm phẩy để mà nêu những thông tin mà không quá liên quan với lại trước đó, nhưng mà nó vẫn có sự liên quan trong cùng một hạng mục chẳng hạn. So basically the semicolon, I use it to present ideas that is not absolutely linked or related, but it's still related somehow. Okay, chấm phẩy. However, tuy
2006 and 2013 appear identical. Tuy nhiên 2006 và 2013 có vẻ như giống nhau. So I think that seems a bit better now. Tuy nhiên một cái sự giảm 1.5 đến 2 lần có vẻ có thể được quan sát thấy cho cái a few times a year. Chấm phẩy, semicolon. Tuy nhiên, phẩy, 2006 và 2013 có vẻ như giống nhau. Cuối cùng nhưng không cái phần quan trọng, last but not least, trong cái phần section never á, cái xu hướng cũng như là con số có vẻ như giống cái gì các bạn? Similar to what? Similar to the everyday one. Tại vì không lặp lại chữ section. We don't want to repeat the word section again. So I use the word one here. Cái xu hướng cũng như là cái con số có vẻ như giống với lại cái khúc mà everyday. Okay? Do you agree to what I'm doing now? It looks fine. Okay. It looks fine. Thực sự mà nói là cái này có thể là Khó. có nhiều cách khó phải không nào? It's difficult. This one is difficult. This essay. I mean, this task one writing is difficult. Có nhiều cách để mà làm lắm, nhưng mà các bạn nhớ đừng có liệt kê, đừng có rơi vào chuyện liệt kê số nha. Nên nêu cái gì nó thay đổi. So sánh là cái này nó thay đổi bao nhiêu lần, bao nhiêu phần trăm. Chứ đừng có liệt kê là cột này có bao nhiêu phần trăm, bao nhiêu phần trăm là thất bại đấy. Try not to just list out number. Try to say like the differences, the changes. Okay? Okay, so generally I think this one should be like 200 words or something like this. Các bạn mình chắc khoảng 200 từ đó. Something like that. Okay, so I'll write your name here and you just have to write your essay by the next lesson, okay? So we will fix it in the next lesson, okay? Saturday, right? Wait, yeah, Saturday. Yeah, and then Miss Minh Châu. Okay. Okay, now next part is the Cambridge 12 General. Rồi, cái phần tiếp theo của video này thôi chắc mình để video khác đi. Okay, thank you so much for watching. Please like, share this video, subscribe to my channel, and press on the bell button to get notified my new uploads. You can follow my Facebook, but please don't add me on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn có thể nhấn vào like, chia sẻ video này, đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông á, cái bên cạnh chỉ đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook của mình, nhưng mà nhớ đừng có add friend Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.